Xin được hân hạnh gửi tới toàn thể quý vị một bài hát của nhạc sĩ Lệ Giang qua sự trình bày của hai anh em Thanh Thảo và Phúc Tiệp. Bài hát được mang tựa đề Đất nước tình yêu. Xin được gửi tới toàn thể lãnh đạo và cùng anh chị em của kênh Quốc phòng Việt Nam lời chúc sức khỏe nhân dịp 5 năm thành lập kênh Quốc phòng Việt Nam. Thanh Thảo xin được kính chúc truyền hình Quốc phòng Việt Nam sẽ ngày càng phát triển và có nhiều những chương trình văn hóa giải trí làm phong phú thêm cái đời sống của bộ đội.